xin chào tất cả mọi người. Với video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau làm bánh nướng mọi người nhé. Thật ra thì bánh nướng ấy, năm ngoái thì mình cũng đã làm rồi. Nếu mà bạn nào có xem vlog của gia đình mình thì năm ngoái mình làm bánh nướng này, trung thu mình làm bánh rồi mình còn nặn thịt con lợn cái thứ nữa. Và ngày hôm nay thì mình nghĩ rằng là đây cũng là cái công thức mà năm ngoái mình đã làm bột, không phải là bột mà làm vỏ bánh. Hôm nay thì mình sẽ quay chi tiết hơn để nếu mà như có bạn nào cần thì các bạn có thể tham khảo ở video này nhá. Những nguyên liệu để chúng ta làm vỏ bánh nướng thì nó rất là đơn giản như thế này thôi. Ở đây chúng ta có bột mì đa dụng này, có một lòng đỏ trứng, chúng ta sẽ dùng lòng đỏ trứng thôi, dầu ăn, bơ lạc và có cái hũ đường này. Cái hũ đường này thì năm ngoái mình đã nấu nó và mình để nó qua hơn 1 năm nhưng mà vẫn xài được nhé, tại vì cái nước đường làm bánh nướng này để càng lâu thì nó sẽ càng ngon. Đó. Liệu để làm vỏ bánh nướng thì rất là đơn giản đúng không nào? Các bạn có thể thay, mình thấy một số nơi người ta có thể thay cái nước đường nấu này bằng mật ong, cũng có thể dùng mật ong. Mình thì mình chưa dùng bao giờ cho nên mình cũng không biết là cái kết quả cuối cùng, cái thành phẩm cuối cùng nó như thế nào. Bây giờ thì mình sẽ đi trộn những cái nguyên liệu ướt nhé, và bột mình sẽ cho cuối cùng. Đầu tiên là chúng ta có dầu ăn này. Dầu ăn thì sẽ giúp cho cái vỏ bánh của chúng ta nó được bóng, được mướt. Ra xem là cái lọ nước đường này sau 1 năm nó sẽ hơi có mùi rượu nhẹ một chút, tại vì là khi năm ngoái mình nấu ấy là mình sẽ cho cả chanh vào mà. Nhưng mà cái nước đường nó rất là trong nhá, nó màu cái này không biết là có phải gọi là màu hổ phách không, nhưng mà mình thấy nó thiên về kiểu màu bánh rán hơn. Nước đường thơm quá. Cái nước đường này được bảo quản trong hũ kín ấy. Đó, uầy. Nhà làm tất cả mọi thứ luôn cho nên rất là đảm bảo. Nhìn thích. Mạch nha dẹp luôn. Màu chắc chắn luôn, mình chắc chắn luôn là chút nữa khi mà lên thành phẩm bánh ấy, màu sẽ rất là đẹp. Lại cất đi, năm sau gặp lại. Một lòng đỏ trứng gà. Tiếp theo là các bạn sẽ cho vào đây khoảng tầm 15 gram bơ lạc nhé. Đây, bơ lạc này. Và chúng ta sẽ trộn đều cái hỗn hợp ướt này lên trước. Tiếp theo là các bạn sẽ cho bột vào nhé. Thật ra thì mỗi loại bột ý nó sẽ có loại hút nước khác nhau, cho nên là mình sẽ cho từ từ chứ mình không cho ụp một lần luôn. Các bạn trộn đến khi nào bột của các bạn được thành một khối như thế này nhá. Nó sẽ khá là giống như bột làm bánh quy ấy. Đó, này mọi người ấn vào. Lúc này thì mọi người chưa cần phải nhào nó mịn đâu. Đó, mọi người để đây. Chúng ta sẽ dùng màng bọc thực phẩm để cho bột nghỉ 30 phút nhá. Sau 30 phút sau là chúng ta có thể vào bánh được rồi. Sorry mọi người nếu mà mọi người nghe được cái tiếng u nhá, tại vì là nó là tiếng gió, ngoài trời sắp mưa rồi. Đây là bột sau khi mà chúng ta đã ủ 30 phút này. Trong bột này thì nó sẽ rất là thơm mùi bơ lạc, tại vì là nó có bơ lạc mà. Đó. Thơm lắm và sẽ có màu nâu nhẹ như thế này. Bây giờ thì mình sẽ chia ra và để mình vào bánh. Ở đây thì mình đã có nhân đây rồi, nhân thì của mình là 65 g một viên. Và cái ngày hôm nay thì mình sẽ sử dụng cái khuôn tổng bánh là 100 g. Cho nên là mỗi viên bột này thì mình sẽ có khoảng tầm 35 g nhé. Bây giờ mình sẽ cân bột này trước, mình sẽ chia bột trước. Đó, sau khi mà các bạn chia bột xong thì các bạn sẽ nắm lại. Các bạn sẽ vo viên lại một chút như thế này. Bột sau khi mà các bạn đã chia xong ấy thì chúng ta sẽ cho ra một cái thảm và ở đây như thế này, hoặc là các bạn cho ra bàn nhé. Mình sẽ cán dẹt nó như thế này và chúng ta sẽ vào bánh. Thú thực với mọi người ấy, là ở cái bước vào bánh này của mình thì mình cũng không giỏi nặn bánh lắm đâu, cho nên là nếu có gì mọi người có những cái gì góp ý thì mọi người comment ở bên dưới nhé. Mình sẽ đặt phần nhân ở giữa này, sau đó thì mình sẽ úp ngược lại. Mình sẽ dùng 2 cái ngón tay cái như thế này, sau đó thì mình sẽ miết để cho cái không khí ở bên trong bánh nó ra hết. Đó, mình sẽ miết như thế này và khi các bạn lật lên nó sẽ như vậy và chúng ta sẽ tiếp tục miết để túm cái đầu bánh vào. Đấy, cái này là một cái mà mình làm rất là tệ luôn, mặc dù thì làm nhiều bánh rồi nhưng mà đây vẫn là cái phần mà phải cố gắng rất là nhiều. Đó, cái phần mà túm ở dưới ấy, xấu chúng ta sẽ để ở với đáy, còn ở trên thì các bạn sẽ lăn như thế này để cho nó tạo một cái chóp. Với cái khuôn ấy thì các bạn sẽ quét một lớp dầu ở bên trong nhé. Rồi chúng ta sẽ để bánh vào khuôn, để bánh vào trong khuôn. Đó. Sau đó thì các bạn sẽ để cái khay nướng như thế này. Các bạn sẽ ấn đây 1 lần,
2 lần. Và đến lần thứ 3 thì chúng ta sẽ giữ khoảng tầm 10 giây. Đó, như vậy là các bạn được một chiếc bánh trung thu trông thành phẩm rất là sắc nét luôn. Rồi mình đã xong 2 mẻ bánh rồi, bây giờ mình sẽ cho vào lò nướng và nướng 2 lần. Lần đầu tiên thì mình sẽ nướng 15 phút nha. Ui, nóng quá. Sau khi mà nướng lần 1 xong thì bây giờ chúng ta sẽ dùng một cái xịt nước như này. Mọi người xịt đều lên mặt bánh để cho bánh nhanh nguội và chúng ta sẽ phết trứng và nướng lần 2 nhá. Có một chiếc bánh bị nứt. Thôi tí nữa đi. Tí nữa chờ xong thì mình sẽ quay cho mọi người. Đó. Bây giờ mình sẽ xịt lên để bánh nhanh khô. Không phải nhanh khô mà nhanh nguội. Sẽ quét trứng lên bề mặt để cho bánh được vàng đẹp hơn. Các bạn dùng những cái cọ vẽ như thế này này thì nó sẽ sắc nét hơn ấy, hơn là dùng những cái chổi lớn nha. Có một cái mình bao bột này, nó bị mỏng quá cho nên là nó bị nứt như thế này. Không sao, thôi cái nứt thì gia đình ăn. Đây là phần bánh trung thu sau một ngày đi mọi người. Wow, mọi người thấy khi mà bánh tươm dầu ra xong ấy thì cái bánh màu nó sẽ rất là đều. Và cái thứ hai là cái vỏ nó mềm lắm, mềm. Đấy. Bây giờ mình sẽ cắt thử một chiếc ra để xem hương vị như thế nào nhé. Khi mà hôm qua lúc mà nướng xong ấy, cái vỏ nó bị giòn. Còn sau chưa được một ngày thì cái vỏ nó tươm dầu ra nó mềm. Bánh này ngon nhất là các bạn sẽ để khoảng tầm 2 ngày, hơn 2 ngày ăn thì nó sẽ chuẩn hơn. Đấy. Đó, đây là cái nhân sữa dừa này mọi người. Vỏ rất là mỏng luôn. Quan trọng là khi mà tươm dầu xong, vỏ bánh nó rất là mềm. Mềm lắm, ngon. Cái này thì năm ngoái mình cũng đã làm rồi ấy, cho nên mình cũng không quá là lạ cái hương vị này. Cho nên là qua video này thì mình hy vọng rằng là mọi người cũng sẽ có thể làm được những chiếc bánh trung thu thơm ngon như thế này cho những thành viên trong gia đình của mình nhé. Và nếu mà các bạn thích video này thì hãy like này, subscribe, click vào cái chuông ủng hộ mình nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều vì đã xem hết video này. Tạm biệt mọi người.